Xin chào các Xin chào tất cả các bạn Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của Hiệp Phụ Bếp. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái món dessert khá là đơn giản dành cho mùa Giáng sinh sắp tới. Yeah. Thì dạo này mình không có hay đi đâu nhiều do là deadline trường nó dí ghê quá các bạn ạ, nên không có đi thở nữa. Các bạn nghe tiếng gì không? Đó là tiếng đồ ăn trưa của mình đó. Rồi bây giờ là 6 giờ chiều. Không có thời gian ăn luôn đó. Thực ra là bỏ bữa. Ok, và đầu tiên thì mình sẽ chưng cách thủy phần sô-cô-la với phần bơ lạc nha. Với công thức của mình thì mình sẽ dùng khoảng 150g sô-cô-la không có đường, không sữa, nói chung là sô-cô-la đắng á, và thêm 100g bơ lạc. Tuy là mới giữa sáng 11 nhưng mà tự nhiên cái năng lượng Giáng sinh nó luôn tràn trề trong con người mình vậy đó. The very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. Mình giỡn vậy thôi chứ mình không phải là người chơi hệ đấu kiếm như các bạn. Về lưu ý với các bạn là không nên chưng cất với nhiệt độ nước quá cao nha. Chỉ cần nước nó bốc hơi và sô lăng tăng là được, để tránh bị cháy phần sô cô la đó. Và khi hỗn hợp sệt được như vậy là ok. Bước 2 thì mình sẽ chuẩn bị 3 quả trứng gà. Và mình sẽ thêm khoảng 2 muỗng đường cát và một xíu muối cho nó điều vị nha. Và bây giờ thì đánh đều hỗn hợp lên. Và các bạn đánh cho nước kem nào mà nó nhạt màu lại và nó nổi bong bóng. Theo cái trí nhớ cái mẹo kem vàng của mình thì hôm đó mình đánh cỡ 10 đến 15 phút đó các bạn. Đánh tay không cần dùng máy. Đánh nhẹ luôn. Sau đó thì mình sẽ thêm một muỗng cà phê vanilla và một muỗng cà phê rượu rum cho nó thơm. Nếu các bạn nào không có rượu thì dùng vani được rồi. Nhưng mà mình thích cái mùi nồng của rượu nên là mình bỏ vô luôn. Và sau đó thì mình sẽ thêm khoảng 2 cúp bột mì, cỡ gần 300g bột mì đó các bạn. Và đến bước này thì mọi người lưu ý là đánh theo chiều mình đánh từ đầu tới giờ nha. Vì nếu đánh ngược lại á, nó sẽ vón cục và làm bể cái bọt khí. Và sau khi hỗn hợp tan thì bước cuối là mình sẽ thêm sô-cô-la vào và đánh tiếp. Bước này thì mọi người cũng không cần đánh hùng hục như là tàu tháo ruột đâu. Đánh kiểu khuấy nhẹ nhàng là được. Nhẹ nhàng, chậm rãi, không có gì phải vội. Làm bánh mà, thư giãn cái. Hỗn hợp sô-cô-la của chúng ta đã xong, bây giờ đem đi nướng thôi. Và trước khi mình đổ vào khuôn nướng thì mình sẽ phết một cái lớp bơ xung quanh viền và vải bột mì lên, để khi nướng hỗn hợp thì nó sẽ không có bị dính, với lại chút mình sẽ dễ cậy hơn. Sau đó thì mình sẽ đổ hỗn hợp
cao khoảng 2/3 cái cúp là được rồi. Đừng đổ nhiều quá, bởi vì khi mà nướng nó sẽ phồng lên, nó sẽ bị tràn ra đó. Nếu các bạn đổ nhiều. Và bây giờ mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ khoảng 180 độ C trong vòng 10 phút nha mọi người. Và trong khi chờ bánh chín thì mình cũng tranh thủ làm mấy mẻ còn lại luôn. Với cái món bánh lava tan chảy này thì mình thấy nó khá dễ làm so với mấy cái món bánh hồi trước mình chỉ, bởi nguyên liệu nó hơi bị đơn giản đó các bạn. Và mình nghĩ đây sẽ là món dessert khá là phù hợp để các bạn dành tặng cho những người yêu thương trong mùa Giáng sinh lạnh lẽo sắp tới. Vẫn ghét e như năm xưa. Và ta-da, đã xong. Và mình sẽ ăn kèm món này với trái cây để đỡ bị ngấy nha. Và mình sẽ dùng đường bột để che mấy khuyết điểm lại. Và che khuyết điểm là làm màu thôi, nói chung là để trang trí đó. Mình thích ăn chuối nên là mình sẽ dùng chuối. Thường các bạn có thể ăn với dâu, với nho, với gì cũng được, tùy các bạn. Thêm tí xíu siro lên cho nó đẹp. Và ta-da, nãy đang lấy làm nướng 10 phút nhưng mà ngân ngơ sao hồi đã quên thêm 5 phút nữa nên là trong nó hơi bị đặc nha mọi người, thông cảm xíu. Nhưng mà nó vẫn ngon thiệt, thề luôn, vẫn ngon. Và nếu các bạn nào thấy video này hay thì like, share, subscribe và nhấn nút chuông để có thể ủng hộ Huy làm những video tiếp theo nhé. Và chúc mọi người có một mùa Giáng sinh an lành cùng với gia đình.